Nhạc hội hè Bắc Cali 2018 với lực lượng ca sĩ hùng hậu Hương Lan, Tuấn Anh, Tuấn Vũ, Diễm Liên, Lilian, Henry, Trúc Công Thành và Linh, Trúc Linh và Trúc Lam, Diễm My, Mai Thanh Thúy, Ngọc Linh, Băng Nhi, Ngọc Diệp, Hoàng Nguyên, Hồ Thanh Thảo, Ngân Hạnh, bé Jenny Đăng Anh và nhạc sĩ Trung Nghĩa điều khiển chương trình MC Thanh Tùng. Lần đầu tiên ba ban nhạc lừng danh trình diễn liên tục trên cùng một sân khấu, ban nhạc Sài Gòn Stars, ban nhạc CBC và ban nhạc Phượng Hoàng. Nhạc hội hè với cuộc tuyển lựa giọng hát hay, trò chơi cho trẻ em cùng nhiều gian hàng ẩm thực và cơ sở thương mại dịch vụ trong một không gian rộng lớn với sức chứa lên đến hơn 20.000 người. Nhạc hội hè diễn ra từ 10 giờ sáng đến 11 giờ 30 tối chủ nhật 22 tháng 7 năm 2018 tại Santa Clara County Fairgrounds. Đậu xe hoàn toàn miễn phí, trẻ em dưới 12 tuổi vào cửa miễn phí. Giá vào cửa chỉ có 10 đồng đã có bán tại Paloma Cafe. Nhạc hội hè được bảo trợ bởi California Way Solutions, Villa Financial Resources, Golden Harvest, bảo trợ hoặc đặt gian hàng, giới thiệu sản phẩm dịch vụ hoặc ghi tên tham dự tuyển lựa giọng hát hay. Xin gọi 408-209-5425.